Mến chào các bạn. Hôm nay Huệ lại trở về với các bạn đây. Chúng ta có một thông điệp Huệ cảm thấy có một thôi thúc. Đó chính là có một tình yêu mới nào đó đang đến với chúng ta, sắp tới rồi. Bởi vậy mà Huệ có cái năng lượng là thôi thúc trải bài. Chúng ta xem là có tình yêu mới đến với chúng ta trong tháng 5 này như thế nào. Đấy. Tình yêu mới này thì các bạn, những bạn mà chúng ta có thể phân tích rằng tình yêu mới có thể một người mới, hoặc là cái người của chúng ta đã ngắt cái nối mà họ có thể có sự chuyển hóa, họ cũng có thể làm mới. Vậy tình yêu mới chứ không phải là người nhé. Chúng ta tùy theo cái năng lượng của bài và tùy theo cái câu chuyện mà Huệ sẽ đọc cho các bạn biết nhé. Vậy hôm nay chúng ta có 2 tụ bài. Chúng ta cũng vẫn có 2 tụ bài, 2 năng lượng thôi. 2 cái điều mới của chúng ta. Đó, chúng ta sẽ cùng ngắm thông điệp của chúng ta nhé. Có tình yêu mới đến với chúng ta trong tháng 5 này không? Đó, tình yêu mới có đến với chúng ta trong tháng 5 này không? Đây các bạn nhìn đây nhé. Đấy, tình yêu mới. Tụ số 1 của chúng ta này, đây là tụ số 1, đây là tụ số 2. Các bạn nhé. Tình yêu mới có đến với chúng ta trong tháng 5 này không? Chúng ta cùng hỏi câu hỏi rằng tình yêu mới có đến với chúng ta trong tháng 5 này không? Thì chúng ta đã lựa chọn tụ rồi, chúng ta đi vào tụ 1 nhé. Tụ 1 của chúng ta đây. Trước hết là Huệ sẽ xem là câu hỏi của chúng ta là tình yêu mới của chúng ta có đến trong tháng 5 này không? Các bạn chọn tụ 1 nhé. Chúng ta cũng là một chiêm nghiệm, là một câu hỏi để chúng ta có một niềm vui, cũng như là có những điều mà chúng ta đang mong ngóng chờ đợi lâu rồi. Bây giờ chúng ta xem có sự đổi mới trong tháng 5 này không nhé. Tình yêu mới có xuất hiện trong tháng 5 này không? Vậy xem nhé, tình yêu mới của chúng ta có xuất hiện trong tháng 5 này không? Những người trong tụ 1 Huệ nhìn thấy rằng chúng ta là những người mà có cái năng lượng rất đỉnh rồi đấy. Đỉnh của đỉnh ấy, gọi là năng lượng vững vàng, kiên định, trụ cột, sắc bén. Có cả một cái điều nữa, đó chính là chúng ta là một trong những người mà rất là điềm tĩnh, bình tâm, có một sức mạnh nội lực rất là lớn mạnh. Các bạn hầu như là thâu tóm được toàn thể những cái tinh chất của một con người trải nghiệm, một con người vững vàng, và một con người mà chúng ta đã là những người bước qua những thăng trầm chặng đường trong quá khứ. Bởi vậy mà chúng ta cũng đang có một cái tâm niệm rằng tình yêu mới của chúng ta có đến với chúng ta trong tháng 5 này không? Thì điều này các bạn là một trong những người có cái tâm niệm như vậy, thì trong bản thân của các bạn cũng đã có phát ra một cái tín hiệu rồi. Đấy, phát ra tín hiệu rồi. Có nghĩa là chúng ta đã phát ra một tín hiệu để thông điệp với vũ trụ rằng chúng ta đang sẵn sàng đón một tình yêu mới. Bởi vì khi Huệ nhìn vào cái năng lượng của các bạn thì Huệ nhìn thấy rằng các bạn là những người mà có năng lượng nó thực sự là không có gì có thể làm lay chuyển các bạn được. Không có gì làm cho các bạn có thể gục ngã được, và không có gì làm cho các bạn có thể vùi dập được. Năng lượng rất là tốt đẹp như vậy. Và trong những chặng đường vừa qua, các bạn cũng trải qua rất nhiều những thăng trầm. Và các bạn bây giờ các bạn vững chãi như thế được, đó là do sự tôi luyện của trường đời. Đó nhé. Và các bạn biết không, các bạn là một trong những cái người mà làm việc rất là hiệu quả, làm việc rất chăm chỉ, chuyên tâm, chuyên chú, và công việc của các bạn thì rất là vững vàng. Và nếu như không nói nữa thì các bạn cũng là một trong những người mà có kinh nghiệm trong nghề, cũng như là có một cái vị trí cao trong nghề nghiệp của các bạn rồi. Đấy, trong vị trí nghề như vậy nhá. Nhưng tình yêu thì nó lại khác cơ, đúng không các bạn? Thế thì chúng ta sẽ xem là câu hỏi là tình yêu mới có đến với các bạn trong tháng 5 này không nhé. Tình yêu mới có xuất hiện trong tháng 5 không? Với năng lượng của các bạn như thế kia rồi thì Huệ thấy rằng tình yêu có xuất hiện trong tháng 5 không, khi các bạn đã phát ra tín hiệu nhắc với vũ trụ rằng tôi đã sẵn sàng. Tình yêu mới có xuất hiện trong tháng 5 không?
Tình yêu mới có xuất hiện trong tháng 5 không? Khi hỏi về tình yêu mới có xuất hiện trong tháng 5 không, thì trong mối quan hệ của các bạn tụ 1 này, trước đó các bạn đã có những mối quan hệ nó tưởng chừng như chúng ta đã có một sự gắn kết, một sự mà như là cam kết với nhau và cùng đồng hành với nhau để đi đến một mối quan hệ bền chặt, 10 ly, có một gia đình hạnh phúc yên ấm ở trong đó. Chúng ta đã có cái năng lượng đó rồi, và chúng ta cũng đã gặp cái người mà chúng ta đã tưởng rằng họ chính là gia đình của chúng ta đó. Thế nhưng mà cuộc sống của chúng ta thì ít khi là nó cứ thuận mãi, mà nó cũng có những lúc mà sóng gió, rồi có những lúc mà nó chông chênh. Nên các bạn ở trong tụ 1 của chúng ta cũng đã có những chặng đường gần đến đích 10 ly như thế này rồi. Các bạn đã gần đến đích rồi. Nhưng do những tác động không có như mong muốn, nên các bạn đã có thể dừng lại và chững lại trong các mối quan hệ đó. Bởi vậy mà bây giờ chúng ta hỏi là có một điều nào, mối quan hệ mới hoặc là một tình yêu mới, chúng ta gọi tình yêu nhé cho nó dễ. Tình yêu thì nó có thể mới hay cũ, do cái người thì mình không quan trọng, nhưng mà cái tình yêu ấy là một tình yêu mới, là một tình yêu có sự trưởng thành cùng với chúng ta, một tình yêu mang lại những giá trị cho bản thân của chúng ta, một cái năng lượng mà nó giống như là chúng ta được hạnh phúc ở trong cái mối quan hệ đó, thì đấy là tình yêu mới của chúng ta. Thế thì Huệ nhìn thấy rằng đây là một có nhé, các bạn trong tụ 5 là có đây này, có một năng lượng mới, về một tình yêu mới, về một luồng gió mới. Và năng lượng này thì nó đi rất là nhanh các bạn nhé, nó đến rất là nhanh. Năng lượng của tình yêu này có thể các bạn thấy rằng cái người mà ở đây nó lại có hai cái trường năng lượng này. Cái người mà các bạn đã tương tác rồi đây này, các bạn đã đi đến gần đích với nhau rồi đây này, thì có thể một cái lý do nào đó hai bên cần phải ngừng lại. Thế nhưng đến khi chúng ta tương tác với nhau, chúng ta ngừng lại để cùng phát triển với nhau, cùng phát triển về bản thân với nhau, để cùng nhau mang lại cho chính bản thân mình cái sự hạnh phúc tự thân đó. Bởi vì chứng năng lượng của các bạn ở trong tụ 1 của chúng ta đây, chúng ta nhìn thấy rằng các bạn rất là vững chãi, nên các bạn đã có cái sự hạnh phúc tự thân của chúng ta đã có, và chúng ta đã xây dựng được rồi đó. Chúng ta đã đang xây dựng được trên cái hành trình phát triển cái tâm thức của mình rồi, thì đối phương của chúng ta họ cũng như vậy nhé. Thế nên là một cái sự mới này là mới về tình yêu của người cũ, của cái người mà các bạn đã có một cái năng lượng mà kết nối đó. Thì các bạn có thể đến bây giờ các bạn sẽ đong đầy cả hai bên rồi, thì bây giờ các bạn sẽ cùng nhau hướng về để cùng nhau vun đắp. Thì đấy là một nguồn năng lượng mà một số bạn có trong đó, các bạn nhé. Bởi vì nó có cái lá Jackman này là lá chuyển hóa. Thì chuyển hóa là do cái mối quan hệ của chúng ta xưa kia đã có, nhưng nó chưa được đong đầy, thì bây giờ nó cần có sự đong đầy hơn. Bởi vì là chúng ta đã tự trưởng thành nhé các bạn. Trong tụ 1 chúng ta trưởng thành rất là vững chãi, thì đối phương của các bạn cũng tự trưởng thành như vậy. Nên cái nguồn năng lượng của các bạn nó có sự gọi là tái sinh, tái ngộ lại nhé. Đó là một phần của các bạn. Còn phần khác của các bạn trong tụ số 1 của chúng ta là những người mà chúng ta luôn luôn là cái người muốn hướng đến một gia đình có sự hạnh phúc trọn vẹn như thế này. Nên năng lượng của các bạn dù trải qua những mối quan hệ trước đó hoặc là chúng ta chưa có, nhưng cái bản thân của các bạn luôn tu dưỡng rèn luyện để các bạn có một tâm thái vững vàng trước khi bước vào hôn nhân. Đó, bởi vậy mà các bạn có một cái nguồn năng lượng là các bạn đã xác định yêu, các bạn đã xác định đến mối quan hệ mà thì các bạn sẽ nhìn rất kỹ, các bạn quan sát rất nhiều, các bạn nhìn rất kỹ và các bạn có một cái vị thế người ta gọi đó là vững chãi. Thì các bạn có cách nhìn của các bạn nên các bạn biết rằng cái người nào đến với các bạn thì các bạn cần có một cái tầm nhìn để các bạn biết rằng đó có phải là 10 cốc của các bạn hay không, có là một người mà là còn một nửa còn lại của các bạn hay không. Đó, các bạn là cái người rất là có tầm nhìn như vậy. Thế nên là
đến bây giờ các bạn, khi các bạn xét đến một ai đến với các bạn thì các bạn cũng nhìn ra cái năng lượng của cái người đó để có xứng với cái bản thân của các bạn hay không, thì đó là năng lượng của cái người thứ hai. Thì cái bạn thứ hai này, cái nhóm bạn thứ hai này, cái nhóm năng lượng thứ hai này, các bạn có một cái tâm thái như thế này, nên cái mới đến với các bạn thì các bạn dùng chính cái trí tuệ của các bạn. Các bạn suy xét rất nhiều. Đấy, các bạn suy xét rất nhiều và các bạn chỉ đón nhận khi các bạn cảm thấy rằng nó tương đồng với các bạn thôi. Đấy nhá. Nó tương đồng với các bạn thì các bạn đón nhận và các bạn đã có một cái đích như thế này. Đó nhá. Và còn nếu như không, cái nhóm thứ hai này nó chiếm đa phần này. Nếu như không thì các bạn buông ngay và các bạn cho cái mối quan hệ đó nó rời đi luôn. Đó có nghĩa là có đến, nhưng khi nhìn thấy rằng không phù hợp, các bạn có thể cho nó bước đi một cách là đơn giản. Đấy, các bạn bước đi luôn mà các bạn không có một cái sự xây đắp ở đó nữa. Đó. Thế thì bây giờ chúng ta hỏi rằng cái người mà đang đến với chúng ta đó thì có hai cái hướng năng lượng như vậy nhé. Thì Huệ sẽ xem là với cái hướng số 1 thì chúng ta thấy rằng cái người mà đã tương tác lâu với chúng ta rồi và chúng ta đã có từng ngừng ngắt và chúng ta đã hướng nhau đến cái gia đình rồi, nhưng hiện nay nó đang có sự tái sinh trở lại, thì cái người đó thì có nghĩa là các bạn đã biết. Thì các bạn sẽ ngẫm xem câu chuyện của chúng ta. Thì Huệ xem là sau cái quá trình mà chúng ta tương tác lại với nhau, chúng ta đã có một cái sự phát triển tâm thức để nó được đồng hành cùng nhau, được vững chãi cùng nhau rồi, thì cái mối quan hệ của các bạn đó nó sẽ có cái kết, hay nói cách khác là có sự tương tác ngược trở lại, nó sẽ ra sao nhé. Nó sẽ ra sao các bạn nhé. Bởi vì sẽ xem đó sẽ ra sao. Cái mối tương tác của cái câu hỏi đầu tiên nó sẽ ra sao. Đúng là sự chuyển hóa thật các bạn nhé. Đó. Các bạn đã có sự chuyển hóa để thành một mối quan hệ mà mang một cái giá trị tầm cao hơn, nâng cao hơn. Các bạn đã trở thành những người có những cái năng lượng phát triển con người rất là mạnh mẽ đây. Các bạn nhìn đây, The Magician. Phát triển mạnh mẽ và là một người có cái sự phù hợp với mọi cái điều kiện sống. Do vậy mà các bạn sẽ là một trong những người mà biết được là đối phương của các bạn đang trên hành trình cùng các bạn, nên các bạn cũng không có một cái tâm thái gì là quá là giống như là cuộc trở về này nó cũng không phải quá gì như là một cái sự bất ngờ gì lắm đâu. Bởi vì các bạn biết rằng trong cái mối quan hệ của các bạn đó thì các bạn chính là cái người mà vẫn đang trong bên nhau, và các bạn vẫn có một cái sự kết nối năng lượng với nhau, nên các bạn không có một cái sự bất ngờ quá trong cái mối quan hệ mà chúng ta đã tương tác rồi. Các bạn biết rằng nó sẽ trở về với các bạn, biết rằng là như vậy. Và khi các bạn biết rằng họ sẽ trở về và chúng ta cũng sẽ trở về với nhau, thì các bạn thực sự là bình thản, bình tâm và không có một cái sự xáo trộn gì. Bởi vì các bạn đã hầu như các bạn đón trước được. Như vậy cái năng lượng của các bạn ở trong tụ một của chúng ta, cái mối quan hệ mà chúng ta đã có một cái sự ngừng ngắt để mà phát triển bản thân, thì các bạn rất là tự tin nhé. Các bạn rất là tự tin đó. Và nó sẽ phát triển khi lại về bên nhau, nó sẽ phát triển tiếp. Đấy, các bạn thấy rằng khi tự tin như vậy rồi, chúng ta cùng phát triển ra sao nhé. Chúng ta cùng phát triển ra sao. Chúng ta cùng phát triển ra sao. Chúng ta sẽ ôm trọn những cái cảm xúc thân yêu mà chúng ta đã có với nhau. Đó, chúng ta đã ôm trọn và chúng ta biết rằng những cái thứ gì mà nó không thuộc vào chúng ta nữa. Đấy. Chúng ta biết rằng những thứ nó không thuộc về với chúng ta nữa, và những cái điều mà chúng ta đã cũ đi rồi, có nghĩa là cái quá khứ chúng ta biết bỏ qua nhé. Chúng ta biết bỏ qua. Bởi vì chúng ta biết bỏ đi những cái quá khứ, chúng ta biết là những cái đó là những cái mà là nguyên nhân dẫn đến hai người phải ngừng ngắt, nguyên nhân dẫn đến hai người cần phải có một cái thời gian để tự phát triển bản thân mình. Thì các bạn biết rời cái quá khứ đi, và các bạn biết nhìn cái vấn đề của các bạn một cách đa chiều hơn, nên cái cảm xúc trong các bạn nó được đong đầy. Tuy rằng các bạn gặp nhau nó vẫn có hơi một cái chút, khi trở lại nhá, nó vẫn có hơi một chút gọi là tủi thân một chút.
đặc biệt là có một cái cảm xúc đó là nó trồi lên những cái cảm xúc cũ, đó là yêu thương thì rất là yêu thương, rất là có một cái sự gắn kết đó. Thế nhưng mà nó vẫn có một cái sự tổn thương trong lòng các bạn nha, nó vẫn còn chút đấy, còn chút đó. Thế nhưng các bạn ở đây thì các bạn đã đủ trưởng thành để các bạn nhận ra được vấn đề là hai bạn vẫn cần có nhau, hai bạn vẫn cần có cái sự đồng hành với nhau, nên hai bạn vẫn có một cái điều đó nha, vẫn có một cái điều. Nhưng mà cái tình yêu này nó có sự thay đổi rồi, không còn là người cũ, không còn là tình yêu cũ nữa các bạn nhé. Tình yêu này là cái sự thay đổi để mang lại cho nhau cái giá trị mà chúng ta cảm thấy rằng chúng ta được hạnh phúc hơn trong mối quan hệ nhé. Đấy, chúng ta vẫn chờ đợi mong ngóng người đó. Này cái năng lượng của người trong cái nhóm bài này vẫn có cái sự mong ngóng người đó, nên cái năng lượng nó vẫn tương thông với nhau. Đấy, nhưng khi quay trở lại, khi trở về bên nhau thì năng lượng đã được tái sinh các bạn nhé. Năng lượng đã được tái sinh bởi chúng ta đủ trưởng thành rồi và chúng ta biết quan sát rất là đa chiều rồi, thì năng lượng của các bạn tái sinh và các bạn sẽ trở thành những người mà biết trân quý cái thực tại của các bạn, và các bạn đã đủ chuyển hóa để các bạn mang cái giá trị yêu thương cho nhau. Đó nhé. Đấy là cái nguồn năng lượng của cái nhóm bạn mà vẫn trông ngóng chờ đợi người cũ. Đấy, cái người mà có sự chuyển hóa và trở thành một tình yêu mới các bạn nhé. Thế còn nhóm bạn mà một tình yêu mới thực sự, một người mới thật sự đến với các bạn, thì các bạn đã có một cái tầm nhìn như thế này rồi. Đấy, thì các bạn biết xem người đó như thế nào nhé. Vậy xem cái người mà đang đến với các bạn ở trong cái tụ số 1 này, chúng ta xem là cái người mới hoàn toàn đó đến với các bạn nhé. Còn các bạn khi nghe, các bạn thấy rằng nếu chúng ta không mong cái người cũ nữa thì chúng ta không phải của chúng ta. Còn nếu như mà chúng ta vẫn có cái sự nhớ đến người cũ thì đó là của chúng ta nhé. Bởi vì cái năng lượng chuyển hóa mà, năng lượng chuyển hóa không phải là tình yêu cũ nữa đâu. Khi kết hợp lại nó không là cũ nữa mà nó là một tình yêu mới. Tình yêu mới đã có sự thay đổi để chuyển hóa nhau vào một tình yêu ôm trọn cảm xúc nhé. Vậy cái người mà chúng ta đang muốn đến mới với chúng ta này, trời, người này cũng là người đấy. Vậy nhìn thấy cái lá này nó ra thì vậy biết rằng mà cái mới đến với chúng ta này thì các bạn ơi, cái người mới đến với những cái bạn tụ số số 1 của chúng ta này, cái một nhóm bạn nhá, thì các bạn đã ngay đầu tiên các bạn đã phát hiện ra họ rồi. Phát hiện ra họ là một cái người mà bị tổn thương trong một mối quan hệ. Khi mà họ bước đến với chúng ta, họ vẫn mang cái tổn thương đó đến. Do vậy mà các bạn nhìn thấu ra ngay cái vấn đề của họ, và họ chưa có đong đầy cái tình cảm xúc, nên họ là một cái người mà vẫn đang mang nặng cái giá trị đau thương này. Nên là các bạn họ đến với các bạn chẳng là họ nhìn thấy ánh sáng của các bạn. Họ nhìn thấy rằng các bạn chính là cái nơi mà để cho họ họ bấu víu vào. Thế thì các bạn biết ngay, các bạn nhận ra ngay, bởi vì chúng ta không phải là người mà đến để mà chúng ta gọi là mang bấu víu trong tình yêu, mà chúng ta cần phải có một cái tình yêu trong sáng ở đây. Nên là các bạn nhìn rõ ngay cái vấn đề này, các bạn nhìn rõ ngay vấn đề, các bạn biết phân biệt mà. Các bạn biết phân biệt nên các bạn không đón nhận đâu. Đây, các bạn nhìn thấy rời đi luôn này, không đón nhận. Bởi vì người ta còn đang đau khổ trong mối quan hệ cũ của họ, hoặc là họ đang đau khổ như này, họ đã hoàn toàn trôi qua cái mối quan hệ đâu mà họ đến với bạn để mang lại cho bạn những cái gì? Mang lại cho bạn những cái sự kéo năng lượng của bạn xuống, mang lại cho bạn những cái điều mà họ vẫn còn ôm đau như này, thì họ đến đâu có hạnh phúc. Đó, vậy trước khi dừng lại một mối quan hệ cũ phải làm sạch cái tinh thần, làm sạch cái tình huống của các bạn đi. Khi các bạn đến thì các bạn mới có cái hạnh phúc với cái người mới được. Còn các bạn ôm cả những cái khổ đau của cái cũ đến mà các bạn đòi cái người mới mang lại cho bạn hạnh phúc thì không có đâu. Đừng làm tổn thương nhau như vậy các bạn nhé. Bởi vậy mà trong tụ 1 chúng ta đủ tỉnh táo này, đủ tỉnh táo để các bạn nhận ra được cái mối quan hệ của chúng ta. Thế còn một nhóm bạn thì sao? Một nhóm bạn thì các bạn vẫn đang mong ngóng cái mối quan hệ mà nó có thể tái hợp lại, thì các bạn nhận vấn đề của mình nhé. Đó, đấy, nó là như vậy. Vậy trong tháng 5 các bạn tụ 1 của chúng ta thì sao? Có 2 nguồn năng lượng các bạn nghe rồi nhé. Ai ở nguồn năng lượng nào các bạn nhận ở nguồn năng lượng đó nhé. Và các bạn biết mình xứng đáng với tình yêu như thế nào thì các bạn sẽ tự nhận lấy cái tình cảm của mình. Và trong tháng 5 này thì có những người đó xuất hiện nhé các bạn nhé. Những người đó xuất hiện đây này. Cái người mới hoàn toàn thì nó là mang cái điều này. Cái người này thì mình nhìn kỹ hơn xem nào. Bởi vì người cũ thì các bạn tự cảm nhận rồi, nhưng người mới thì chúng ta nhìn kỹ hơn một chút.
là xem họ đau thương, tổn thương như thế kia thì họ đến với chúng ta với cái mục đích như thế nào. Đến với chúng ta có mục đích như thế nào các bạn nhé. Họ nhờ chúng ta chữa hộ họ. Họ nghĩ rằng chúng ta có năng lượng sáng như vậy nên họ nhờ chúng ta chữa hộ họ đây này. Chữa hộ họ cái tổn thương. Các bạn nhìn thấy chưa? Nhờ chúng ta chữa hộ họ. Nếu như các bạn vẫn làm bạn thì các bạn vẫn cứ thể kết nối với họ để giúp cho họ được bình tâm lại, và họ sẽ chuyển hóa, họ sẽ chữa nỗi đau của họ, và sau đó họ sẽ trở thành Dimension, họ sẽ thay đổi con người của họ. Còn nếu chúng ta mà họ đến mà chúng ta mới với cái vai trò không phải là bạn mà là người yêu mà ngay như thế thì các bạn có quyết định của các bạn đây nhé. Đó. Vậy đây cũng chính là một cái giải pháp cho những người mới mà chúng ta thấy rằng họ đang mang cái tâm thái như vậy nhé. Đó, chúng ta cần chữa lành cho họ. Chúng ta chính là cái người mà đến sắp đặt đến để chữa lành cho họ nữa đấy. Đó các bạn nhé. Đấy. Người đó thì các bạn sẽ có thể đón nhận ngay trong tháng 5 này nha. Đó, đấy chính là câu chuyện của các bạn tụ số 1. Như vậy là nếu các bạn, đây là năng lượng chung, nếu các bạn cảm thấy rằng chúng ta cần có những câu chuyện mà cụ thể hơn về người cũ, người mới thì các bạn có thể liên hệ với Huệ để chúng ta biết rõ hơn nhé. Còn đây là trải bài chung nên các bạn sẽ nhặt những cái điều mà chúng ta thấy rằng phù hợp với bản thân mình các bạn nhé. Chúng ta sẽ nhặt những điều thông điệp phù hợp với bản thân mình. Cảm ơn các bạn tụ 1 rất nhiều. Một câu chuyện của các bạn cũng rất là yêu thương. Đó, các bạn sẽ rất là yêu thương. Thế thì bây giờ chúng ta hãy chuyển sang tụ số 2 các bạn nhé. Tụ số 2 đây. Đấy. Tụ số 2. Vậy xem các bạn trong tụ số 2 thế nào nào. Đang mong ngóng chờ đợi một tình yêu mới của chúng ta trong tháng 5. Tình yêu mới nhé. Đấy. Tình yêu mới của chúng ta trong tháng 5. Tình yêu mới của chúng ta trong tháng 5. Các bạn tụ 2 đúng là những người tâm linh. Luôn luôn có những cái mối quan hệ. Đó, năng lượng của các bạn tụ 2 của chúng ta đây. Hãy nhìn thấy rằng các bạn tụ 2 của chúng ta thực ra là các bạn là người mang cái trực giác cao lắm. Trực giác cao, do vậy mà các bạn sẽ là cái người mà trải qua những cái mối quan hệ, trải qua những cái mối tình cảm để các bạn phát triển cái năng lượng tâm linh trong bản thân mình. Do vậy mà cũng không có gì nói rằng các bạn đang rời đi hoặc là đang ngừng trệ cái mối quan hệ của các bạn, hoặc là đang đứng giữa ngã ba đường. Có nghĩa là các bạn hiện tại bây giờ cái năng lượng của các bạn do các bạn là con người phải trải qua những mối quan hệ, trải qua tình yêu để các bạn phát triển bản thân. Do vậy mà nói rằng hạnh phúc chưa? Có những lúc hạnh phúc, yêu thương có những lúc yêu thương, nhưng để mà được gọi là đến đích chưa đến. Chúng ta vẫn đứng ngã ba đường, chúng ta đang hướng về ánh sáng của chúng ta đây. Chúng ta có những cuộc chúng ta phải rời đi đây. Và thực ra là cái mối quan hệ đến kết nối với các bạn nó đều là những mối quan hệ nó mang cái tính chất người ta gọi là gamma độc hại gì đó. Có nghĩa là nó đều mang những cái giá trị mà tương tác với các bạn để cho các bạn trồi lên những cái sự đau thương trong bản thân mình, để từ đó các bạn tỉnh thức ra được. Đó. Cái mối quan hệ của các bạn nó lại như vậy. Thế thì bây giờ chúng ta đang trên con đường thức tỉnh và đã hướng mình đến một cái nguồn sáng rồi, thì các bạn biết rời bỏ đi những cái thứ không phù hợp, và các bạn đã biết là bản thân mình đang mong muốn, đang sẵn sàng thông báo với vũ trụ rằng sẵn sàng đón nhận một cảm xúc mới, một tình yêu mới, một tình yêu mà mang lại cho mình cái sự bình an, mang lại cho mình sự đồng hành và mang lại cho bản thân mình cái giá trị phát triển. Đó. Thế thì các bạn tụ 2 của chúng ta nghe như vậy thì các bạn thấy năng lượng của mình như thế nào nhé. Thế bây giờ năng lượng như vậy thì các bạn sẽ đón nhận trong tháng 5 này của chúng ta tình yêu mới ra sao nào? Có tình yêu mới ra sao? Có tình yêu mới ra sao? Đó. Có. Chúng ta có tình yêu mới. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa?
Chúng ta đều có tình yêu mới. Cái tụ này tình yêu mới thiệt này. Wow. Có tình yêu mới các bạn nhé. Một tình yêu mới. Người mới. Tình yêu mới. Người mới luôn. Và chúng ta sẽ tiếp cận với cái người này với một cái tâm thái là các bạn soi họ ghê lắm. Các bạn soi rất kỹ họ luôn. Và khi họ bước đến thì họ vẫn còn ngập ngừng bởi vì họ chưa thấu hiểu bạn được. Họ không biết là bạn đang nghĩ như thế nào, bởi vì những người của các bạn tụ 2 thì các bạn có cái năng lượng trực giác cao, nên các bạn nhìn họ thì rõ, như họ để nhìn lại các bạn thì khó. Do vậy mà họ vẫn bước thấp bước cao để họ mang cái cốc tình yêu đến cho bạn, và họ biết rằng bạn chính là cái nguồn yêu thương, giống như là họ gọi các bạn giống như là một cái con cá vàng của cuộc sống của họ, nên họ rất trân quý, họ để trên cái cốc kia kìa. Đấy, cốc tình cảm của họ như vậy nhé. Thế còn họ bước đi thì nó vẫn ngập ngừng, bởi vì khi chúng ta biết rằng mang cái cốc tình yêu mà nó lại có một cái để trên đấy một cái vật thì làm sao mà đi một cách băng băng được, chắc chắn rằng đi phải khéo léo không nó rơi ra mất, đúng không? Đó. Thế thì đấy, còn nếu mà phi ngựa thì mang cái cốc ở trên cái lưng ngựa thì làm sao mà dám phi nhanh được, nên họ vẫn ngập ngừng đến với các bạn đấy. Họ ngập ngừng. Và các bạn nhìn thấy đây, đó là một khởi nguồn của một cái câu chuyện tình cảm mới. Khởi nguồn câu chuyện tình cảm mới. Và đây là một cái người rất giàu cảm xúc các bạn nhé. Họ rất giàu cảm xúc. Họ là một ông vua ly đấy. Họ là người rất giàu cảm xúc, rất giàu yêu thương, và họ đến để yêu thương bạn. Đây, những người trong tụ số 2 của chúng ta, cái khát vọng yêu thương của các bạn rất là lớn. Bởi vì các bạn là cái người phát triển tâm linh, nên các bạn có một cái tầm nhìn trong cái năng lượng của tình yêu nó cao đẹp lắm. Nó không có mang cái tính chất của ví dụ như là các bạn đòi hỏi cái năng lượng tình yêu là cao, thực sự là cao, chứ không phải là thì cứ có là được. Có nhiều người là cứ có tình yêu là được, cái còn chả biết là họ với mình nó có năng lượng ra sao với nhau. Nên là nếu mà cứ có tình yêu là được thì chúng ta đâu có khó khăn gì mà không có tình yêu đâu. Đó. Thế nhưng mà các bạn tụ 2 chúng ta lựa chọn tình yêu để làm gì? Để làm cái gọi là làm cái thước đo, để làm cái bàn đạp để giúp cho các bạn phát triển cái giá trị bên trong của các bạn. Nên ai đến với các bạn cũng soi rất là kỹ. Các bạn là người mà chỉ đón nhận khi cảm thấy rằng nó phù hợp, chứ còn các bạn không có xô bồ đâu nha. Các bạn tụ 2 không xô bồ. Đó, bởi vậy mà cái người này đến với các bạn là một trong ông vô ly. Họ thật sự là có cảm xúc, họ thật sự là có sự yêu thương, và họ là một người sống có nội tâm nhá, sống có nội tâm cao. Thế vậy bây giờ phải sẽ xem là cái người đó họ tình yêu mới là như vậy, thì bây giờ họ là ông vua ly rồi. Thế còn họ đến với chúng ta thì cái câu chuyện của các bạn tụ 2 này, trong cái tình yêu mới này các bạn sẽ đón nhận hay không đón nhận nhé. Bởi vì Huệ nhìn thấy rằng khi người ta đi ngập ngừng như thế kia thì không biết các bạn có đón nhận hay không. Các bạn có thấy rằng họ xứng với mình chưa? Câu chuyện của các bạn tụ 2 thật sự là có một cái gọi là đôi mắt thần rồi. Chúng ta xem nhé. Không đón nhận thì cũng bị kết nối các bạn ạ. Nó có ra lá The Devil. Không đón nhận thì cũng bị kết nối. Đấy, nó ra lá Devil với lá cũng là cái sự thay đổi nhé các bạn nhé. Người này đến tương tác với các bạn để, ôi trời, đúng theo cái tâm nguyện của các bạn rồi. Đúng theo cái hành trình phát triển tâm linh của các bạn tụ 2. Bởi vì các bạn có đón nhận hay không thì câu chuyện này vẫn là xảy ra. Họ cũng vẫn đến giống như những cái bài học của các bạn phía trước này. Đó, cũng vẫn The Devil này, đấy vẫn đó. Như vậy là họ đến để tương tác với các bạn, để phát triển cái giá trị bên trong của các bạn, để các bạn phát triển lên một cái tầng cao mới, để đánh thức bên trong các bạn những cái gì nó còn trong tình cảm nhá, nó vẫn còn sót lại những cái góc tối, những cái bóng tối mà các bạn chưa gạt bỏ đi được. Thì đây, họ đến để đánh thức các bạn lại,
Đấy, nó giống như là cái tia lửa điện để soi lại những cái góc khuất của các bạn ấy, để các bạn trở thành một người như thế này đây các bạn này. Cái người này đến cũng rất là giá trị các bạn nhé. Dù yêu nhau bao lâu đi chăng nữa, nhưng chúng ta đến với nhau, chúng ta mang lại cho nhau những cảm xúc yêu thương, mang lại cho nhau những cái giá trị tinh thần, mang lại cho nhau cái sự chuyển đổi, chuyển biến, chuyển hóa trong cái con người của bản thân các bạn. Đấy, các bạn trở thành chín xu, các bạn trở thành giờ phu, có nghĩa là các bạn không có một cái con người tâm linh, là con người không có vướng bận, không có chấp trước, không có một cái điều mà các bạn phải thế nọ, phải thế kia, có nghĩa là không bị ràng buộc. Nếu các bạn trở thành giờ phu là đúng rồi. Đó, các bạn trở thành chín xu là đây là con đường đi của các bạn mà. Đó, như vậy các bạn tự phát triển bản thân mình thông qua các mối quan hệ, thì cái người trong tháng 5 này đến với các bạn là một tình yêu mới, là một con người mới, và mang lại cho các bạn những cái giá trị như vậy. Các bạn thấy nó yêu, đáng yêu chưa nào? Và các bạn không chấp nhận thì nó vẫn cần phải đến. Đây nó ra lá này, không chấp nhận thì vẫn cần phải đến. Như vậy là mối quan hệ này đáng trân quý mà các bạn. Đó. Thế thì vậy xem tiếp xem là vậy họ đồng hành với các bạn. Thì thực ra là sự đồng hành nó còn có sự tương tác cả hai bên. Thế nhưng mà đây mình cứ gọi là trải nghiệm thôi nhá các bạn nhá. Thế còn khi gặp được rồi thì chúng ta còn phải sự tương tác của cả hai bên chứ. Ta đâu có phải bói đâu các bạn. Đó, nhưng mà vậy cứ trải nghiệm cho các bạn là xem là cái cuộc đồng hành của hai bạn nó ra sao các bạn nhé, để giúp cho chúng ta chúng ta có định hướng, gọi là định hướng thôi. Đó, nào xem cuộc đồng hành của hai bạn. Cuộc đồng hành của hai bạn đây. Tuyệt vời đấy. Đồng hành của hai bạn. Thực sự là cuộc đồng hành của hai bạn có trên một chặng đường dài nhá các bạn nhé, chặng đường dài đấy. Chặng đường dài, khi các bạn chuyển hóa rồi, các bạn được sung túc rồi, thì các bạn sẽ hướng đến cái bản thân của các bạn, đó là trở thành một giờ Hierophant, có nghĩa là một người thầy chỉ dẫn nữa các bạn nhé. Cái mối quan hệ này sẽ giúp cho các bạn trưởng thành rất nhanh về tâm thức của các bạn, trưởng thành rất nhanh về tuệ giác của các bạn, để các bạn ung dung sung túc và các bạn trở thành những con người mà gọi là bậc thầy nữa cơ nhé các bạn. Và ở đây thì vậy thấy rằng nó cũng có những cái sự băn khoăn đấy. Trong cái sự tương tác có những cái lúc mà các bạn băn khoăn là không biết là sao. Mà có những lúc thì hạnh phúc, có những lúc thì trầm ngâm. Thế nhưng các bạn cứ bình thường đi, bởi vì chúng ta hạnh phúc được bao nhiêu là do chúng ta, hạnh phúc là từ tâm chúng ta ra mà. Đấy, nên là các bạn cứ hạnh phúc đi thì chúng ta sẽ như thế này. Còn các bạn trầm ngâm thì chúng ta sẽ bị chuyển hóa trở thành một người mà chúng ta bị gò bó. Nếu các bạn càng gò bó thì cái sự băn khoăn của các bạn nó càng trồi lên. Đó, nên các bạn cứ bình thản thì các bạn sẽ được như thế này. Đó. Thế thì câu chuyện của các bạn tụi hai sẽ đi cùng nhau một chặng đường đấy, không phải ngắn đâu các bạn nhá. Thế còn cái đích của các bạn thì chúng ta không nói xa, bởi vì chúng ta đang xuất hiện một mối quan hệ. Thì các bạn hãy tương tác trước đã, và khi tương tác thì các bạn biết rằng đó chính là con người đến để giúp cho chúng ta một cái giá trị phát triển như thế này. Thế là trân quý rồi. Thế còn khi chúng ta tương tác với nhau, chúng ta có được những cái đồng cảm thấu hiểu với nhau, và chúng ta có sự cùng xây đắp, thì chúng ta đi trên cái chặng đường đó, chúng ta sẽ có những cái gieo nhân, chúng ta sẽ gặt quả các bạn nhé. Còn bây giờ các bạn cứ mở tâm đón nhận đã. Thông báo với vũ trụ rằng chúng ta đã sẵn sàng đón nhận mối quan hệ tình yêu mới, để giúp cho chúng ta tiếp tục sự phát triển, nâng tầm bản thân của chúng ta lên. Và người đó là cái người xứng với các bạn nhé. Cái người xứng với các bạn để các bạn được sẻ chia, được yêu thương, được đồng hành và được phát triển các bạn nhé. Đó, vậy các bạn tự hai của chúng ta ơi, những con người tâm linh chúng ta luôn là những cái người mà trải nghiệm. Còn đến đích hay chưa? Chúng ta gọi thế nào là đích? Nếu như chúng ta gọi đích là chỉ là gắn kết bằng cái giấy kết hôn thì gọi là đích, thì chúng ta làm thì nó cũng ra thôi mà. Đấy, bởi vì nếu như thế thì tình yêu của chúng ta nó cũng chỉ ở trong cái giới hạn đó vậy. Nhưng nếu chúng ta gọi thế nào là đích, ví dụ như chúng ta có một người đồng hành thật sự thấu hiểu, thật sự yêu thương và thật sự tự do với nhau, nhưng chúng ta không bao giờ tách rời nhau, thì đấy cũng là cái đích của chúng ta. Tùy theo các bạn có cái năng lượng muốn phát triển ra sao nhé. Như vậy nhìn thấy các bạn tụi hai chúng ta đây, đợi
các bạn trở thành những người thầy dẫn dắt, những người thầy của chuyển hóa, những người thầy của ánh sáng của vũ trụ, thì các bạn mới cảm thấy rằng mãn nguyện. Đó. Đấy thì cái cuộc hành trình của các bạn vẫn đang tiếp tục các bạn nhá, đang tiếp tục nè. Đó. Vậy hôm nay chúng ta có một chiêm nghiệm về tình yêu mới. Đấy, các bạn cứ ngẫm nghĩ xem là tình yêu mới của chúng ta nó như thế. Thế các bạn đón nhận ra sao? Tâm thái của chúng ta ra sao? Chúng ta sẽ tương tác như vậy. Và chúng ta đã sẵn sàng chưa? Khi chúng ta đón nhận một tình yêu mới, đối với vũ trụ chúng ta phải thông điệp ra thì vũ trụ mới đáp lại chúng ta. Còn nếu chúng ta vẫn cứ không có thông tin, một cái tín hiệu gì thì vũ trụ cũng không có cho chúng ta những tín hiệu đâu các bạn nhé. Vậy hôm nay nếu các bạn nghe được cái trải bài này thì các bạn chưa phát ra tín hiệu thì các bạn phải phát ra tín hiệu ngay. Phát ra tín hiệu vào cái lúc cái thời điểm quan trọng này. Trước khi đi ngủ, chuẩn bị ngủ lơ tơ mơ đấy, các bạn sẽ phát ra tín hiệu tình yêu mới, một con người phù hợp, các bạn mong muốn nào các bạn phát ra. Hoặc là khi các bạn vừa tỉnh dậy cái vẫn còn nhắm mắt mở, các bạn cũng phát ra cái tín hiệu, bởi vì lúc đó là cái tiềm thức của các bạn nó đang thực thi nhiệm vụ nhá, thì các bạn phát ra tín hiệu lúc đó là quan trọng nhất. Cảm ơn các bạn tuổi 2 rất nhiều. Và Huệ cũng luôn luôn là đang nhận những cái bạn mà trải bài gọi là phí tùy tâm các bạn nhé. Cũng có nhiều bạn là đặt lịch với Huệ nhưng mà Huệ cũng bận đấy, nên là các bạn cũng chờ đợi một chút nhé. Còn những bạn mà có lịch rồi thì các bạn cố gắng là Huệ đã xếp lịch rồi thì cố gắng là cái thời gian nó chuẩn, bởi vì thời gian của chúng ta cần phải tương thông với nhau, tương đồng với nhau thì chúng ta mới làm việc được một cách tốt. Còn nhiều khi các bạn rảnh như Huệ lại không rảnh, hoặc là Huệ rảnh thì các bạn không rảnh thì lại khó, nên Huệ đã xếp được lịch rồi thì các bạn cần chú ý để giúp cho chúng ta có một cái sự kết nối với nhau. Còn nếu như bạn nào mà cảm thấy rằng cái duyên của chúng ta nó chưa đủ thì các bạn có thể trễ hẹn, thì Huệ cũng lại sắp xếp lịch của người khác vào. Đấy nhá. Bởi vì nếu như mà mình không có thể là dành thời gian cho những người mà trễ hẹn nhiều. Đó các bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Huệ thì luôn hoan hỉ tâm thái gieo yêu thương, kết nối với nhau. Còn Huệ cũng mong rằng các bạn đến với kênh của Hoan Hỷ cũng có một cái tâm thái như vậy, kết nối và gieo yêu thương và trưởng thành với nhau về cái giá trị an vui tự thân, an vui từ tâm. Và những người đến với chúng ta nó đều mang lại những cái tâm thái như vậy, thì chúng ta đâu có một cái sự khổ đau trong bản thân mình nữa đâu các bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn ở các trải bài tiếp theo.